Đêm gào thét của Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân gây chấn động địa cầu, cuốn hút nhiều fan hâm mộ. Tôi được biết vào ngày 10 tháng 1 rằng sẽ có sự kiện này vào ngày 15 tháng 1. Đợt hỗ trợ đầu tiên sẽ xác định thứ tự xuất hiện trong chương trình dựa trên xếp hạng giá trị hỗ trợ. Chương trình bao gồm bộ Ký ức thời gian và không gian của Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân. Là một fan hâm mộ của Under the Blockade, tôi vẫn rất vui khi ủng hộ nó mỗi ngày và mong chờ màn trình diễn của hai diễn viên chính. Diễn viên trên cùng một sân khấu, tôi không sử dụng CP, tôi chỉ muốn xem hai người họ. Ấn tượng của tôi về Jin là sự hợp tác giữa hai diễn viên chính thực sự thú vị như vậy. Một màn trình diễn bắt mắt đã lâu và tôi rất mong chờ nó. Tôi đã xem sự kiện ngày 15 tháng 1, dù rất tiếc nhưng tôi cũng hài lòng. Chiếm vị trí quán quân trong bộ Ký ức thời gian và không gian, Dear Classmate của Song Yoon, The Most Me cộng This Summer, Under the Jin và Jia Lan, Hát Won. Under the Jin là chương trình đầu tiên xuất hiện, không cùng nhau hát, mọi người đều hoàn thành bài hát của riêng mình, bài đầu tiên và bài cuối cùng, không có bất kỳ giao tiếp nào. Trên thực tế, không có thông tin liên lạc nào trong khu vực chờ. Nhìn thấy điều này, sự kiện được quảng bá dưới biểu ngữ của một bộ phim truyền hình. Cuối cùng những gì chúng ta thấy chỉ là một màn trình diễn solo, chỉ hoàn thành nhiệm vụ tương ứng của họ như trong phim, không có gì khác. Trong lòng tôi thấy kỳ lạ, tự hỏi mấy ngày nay mình có cảm thấy cô đơn không? Có chút im lặng, sau này phân tích thì tôi mới hiểu được. Bộ phim đã phát sóng được hơn 1 năm. Thật mừng vì nó vẫn có thể có sức ảnh hưởng như vậy, nhưng tôi nghĩ nhiều hơn về hai diễn viên. Giải thích về chương trình này, với sự công nhận và đánh giá cao cũng như sự hiểu biết ngầm về sự hợp tác, không dễ để gặp được những người đồng đội xứng đôi như vậy. Họ thực sự tạo nên thành công cho nhau. Trong một dự án hợp tác, bạn thực sự may mắn khi gặp được những người đồng đội phù hợp. Mọi người hợp tác với nhau và đạt được kết quả tốt, đôi bên cùng có lợi. Khi phân tích tấm lòng của mình, tôi cảm thấy lạc lõng và bối rối, không biết tại sao lại như vậy. Có lẽ chúng ta thực sự cần phải suy nghĩ về vấn đề này từ một góc độ khác. Thường thì nếu nhu cầu bên trong không được đáp ứng, chúng ta sẽ xúc động và sẽ ngay lập tức tìm hiểu lý do của người khác. Tại sao tổ chương trình lại sắp xếp như vậy? Người hâm mộ kịch, mục đích của hầu hết các hoạt động biểu diễn thương mại là thu lợi nhuận chứ không phải phúc lợi công cộng. Họ tập trung vào việc thỏa mãn mong muốn thu được lợi nhuận của khán giả. Tự phân tích lý do 1, hiểu lầm bộ thuật ngữ này, vì chưa hiểu từ này nên tưởng là điệp khúc, tưởng Ký ức thời gian và không gian là ca khúc mới. Tổ chương trình không đưa ra cụ thể, giải thích, khán giả tự hiểu. Tôi đã đi chệch hướng, và khi thực sự biểu diễn, tôi nhận ra rằng mình đang biểu diễn một mình, còn mỗi người lại đi theo con đường riêng của mình. 2. Tránh sự nghi ngờ. Sự tinh tế của những người trong làng giải trí là rất thực tế và bất lực. Những nữ diễn viên độc thân và đã có gia đình đều phải giữ khoảng cách. Xã hội này vẫn rất bao dung với đàn ông, trong khi phụ nữ thì ngược lại. Về cơ bản, phụ nữ cho rằng quả hồng mềm dễ bị véo và nói những điều không phù hợp trên lưng. Dù ở trước sân khấu hay ở hậu trường, phụ nữ đều bước đi cẩn thận hơn. Trong thời đại dữ liệu lớn của dư luận trực tuyến, luôn có một số người thích chỉ trích bạn từ nền tảng đạo đức cao và đối xử với bạn theo tiêu chuẩn kép cực đoan. Sau khi chứng kiến nhiều chuyện như vậy, tôi thực sự chỉ muốn bình tĩnh trong lòng, là chính mình và bảo vệ mình bằng vũ khí hợp lý và hợp pháp. Bạn là ai? Không sợ hãi, nhìn mọi việc một cách biện chứng là sự cứu rỗi chính mình. 3. Góc nhìn bản thân. Sự tách biệt giữa vở kịch và đời thực, sự tách biệt giữa vai diễn và bản thân diễn viên. Đây là để trân trọng vở kịch. Tại sao chúng ta lại phải đưa cuộc đời của chính diễn viên qua chính vở kịch? Trái tim theo đuổi những điều tốt đẹp và hy vọng tiếp tục nó luôn ở đó, nhưng bạn thực sự phải nói rõ rằng các bên liên quan chỉ là mối quan hệ hợp tác và mỗi người đều có cuộc sống và công việc riêng. Bạn không thể mong đợi những cảm xúc như vậy.
Trong vở kịch để áp dụng vào cuộc sống của các diễn viên thì sự hợp tác vui vẻ và thành công, còn cơ hội lần sau nếu có sự can thiệp quá nhiều từ thế giới bên ngoài có thể sẽ gây phản tác dụng, thật đáng tiếc. Nếu thực sự luôn có tâm lý đòi hỏi một điều gì đó mà không được thì sẽ rất mệt mỏi. Tóm lại, nếu những điều tốt đẹp không thể tiếp tục, hãy buông bỏ những mối hận thù trong nội tâm, thư giãn và đi theo con đường tốt nhất. Nếu bạn thay đổi góc nhìn, bạn sẽ tìm thấy vẻ đẹp mới. Tôi chúc Sonia và Challenge mọi điều tốt đẹp nhất. Hãy trân trọng con đường phía trước và đừng lo lắng về việc không biết gì. Cuộc sống của mọi người không hề dễ dàng, hãy cẩn thận. 02. Đàm Tùng Vận, cô đóng vai sinh viên tốt nghiệp năm 15 tuổi. Cô bị người thân phản đối khi được nhận vào Nortel, giờ cô vẫn là diễn viên hạng 2. Thứ bạn mất đi chỉ là một cái chân, nhưng thứ cô ấy mất đi chính là tình yêu. Đây là một câu thoại trong bộ phim truyền hình, Giấc mơ khác. Tôi cứ tưởng những lời nói gây sốc như vậy chỉ xuất hiện trong một số tác phẩm điện ảnh và truyền hình, nhưng ngoài đời, lại có một người nào đó thực sự đã nói điều gì đó tương tự. Vào đêm giao thừa năm 2018, mẹ của Đàm Tùng Vận không may gặp tai nạn ô tô. Mẹ của Đàm Tùng Vận bị thương nặng sau hơn 20 ngày nỗ lực cứu sống. Trong số đó, hung thủ không hề tỏ ra tội lỗi, không chịu bồi thường, cuối cùng cũng không xin lỗi. Đàm Tùng Vận đưa đối phương ra tòa, còn hung thủ bị kết án 6 năm tù. Tuy nhiên, gia đình hung thủ vẫn không hề tỏ ra ăn năn, thậm chí còn nói rằng mình vừa mất đi một người thân, còn con trai tôi thì phải vào tù và thậm chí không thể đoàn tụ trong dịp Tết. Câu nói này không chỉ hủy hoại tam quan mà còn gây ra vết thương thứ hai cho Đàm Tùng Vận. Sau khi mẹ cô qua đời, Đàm Tùng Vận không những phải gánh chịu nỗi đau mất mẹ mà còn phải hứng chịu sự bôi nhọ từ một số cư dân mạng, không biết sự thật cũng tham gia tấn công. Trong đội tấn công của Đàm Tùng Vận đã phớt lờ những lời vu khống này. Vài tháng sau, thầy He đã làm rõ sự việc trên một chương trình và gỡ bỏ cái mác con gái bất hiếu cho Đàm Tùng Vận. Những năm gần đây, sự nghiệp của Đàm Tùng Vận ngày càng phát triển thuận lợi. Dù đã 32 tuổi nhưng cô vẫn được mệnh danh là nữ thần gương mặt trẻ thơ. Nếu là diễn viên khác thì có thể bị cư dân mạng gọi là ép trẻ, nhưng Đàm Tùng Vận nữ tính đến thế lại vào vai học sinh cấp 3 mà không hề có cảm giác vi phạm. Năm nay, Đàm Tùng Vận lại vào vai học sinh trong bộ phim mới Homecoming. Cô vẫn tràn đầy khí chất trẻ trung, không hề có chút dấu vết nào của tuổi 30, nhưng có lẽ nhiều người sẽ không tin khi nói rằng cô đã 15 tuổi. Tuổi Đàm Tùng Vận, lần đầu tiên đóng phim, cô vào vai một sinh viên mới tốt nghiệp và cô dấn thân vào con đường diễn xuất. Ước mơ thời thơ ấu của Đàm Tùng Vận là trở thành một vũ công. Khi cô 11 tuổi, cô đến học viện múa Tứ Xuyên để học khiêu vũ. Lúc đầu, bố mẹ cô không đồng ý vì lúc đó cô vẫn còn nhỏ và lo lắng rằng cô sẽ không thành công, có thể thích nghi với môi trường học đường. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận rất kiên trì, cuối cùng bố mẹ cô cũng tỉnh táo và gửi cô đến một học viện khiêu vũ. Sự vất vả khi tập nhảy khiến Đàm Tùng Vận thường xuyên khóc. Sau đó, cô chợt nảy ra ý tưởng trở thành một diễn viên. Sau khi nói với bố mẹ về ý tưởng này, cô cũng nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của họ. Đàm Tùng Vận đã được Image Phim chấp nhận, giáo viên Chen Wei của hãng phim đã mời cô đóng một vai trong bộ phim truyền hình Have a Good Life, nhưng vai diễn này hóa ra lại là một sinh viên mới tốt nghiệp. Không ngờ sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận lại tụt dốc, càng diễn cô càng trẻ ra. Chính vì trải nghiệm này mà Đàm Tùng Vận đã tin chắc vào ước mơ trở thành diễn viên của mình. Tuy nhiên, vì đóng phim nên cô cũng bị tụt lại phía sau. Rất nhiều trong các lớp học văn hóa, cha mẹ cô sau khi nhìn thấy kết quả của cô, anh không muốn cô nộp đơn vào Nortel và định cho cô nộp đơn vào các trường ở tỉnh Tứ Xuyên. Tuy nhiên, sau kỳ thi tuyển sinh đại học, cô đã trượt vào Đại học Tứ Xuyên. Tuy nhiên, cô cảm thấy vẫn còn cơ hội để cải thiện việc học văn hóa của mình nên cô muốn học lại lần này. Cô muốn nộp đơn vào Nortel,
nhưng không ngờ cô lại vấp phải sự phản đối của một số người thân. Mặc dù Đàm Tùng Vận cuối cùng đã được nhận vào Nortel như cô ấy mong muốn, cô ấy đã nói về điều này. Ngay cả bây giờ, tôi vẫn rơi nước mắt vì sao lại thế này. Thành tích của Đàm Tùng Vận ngày nay phần lớn là nhờ vào cha mẹ cô. Khi Đàm Tùng Vận dự định học lại và nộp đơn vào Nortel, cô đã vấp phải sự phản đối của một số người thân vì tình hình tài chính của gia đình cô lúc đó không mấy lạc quan. Một nhà hàng cũng đóng cửa vào thời điểm đó, nhưng bố mẹ cô rất ủng hộ quyết định của Đàm Tùng Vận và cho biết họ sẽ hỗ trợ việc học của cô ngay cả khi phải bán đi mọi thứ. Khi Đàm Tùng Vận kể về sự việc này trong chương trình, cô ấy cũng rơi nước mắt buồn bã. Đàm Tùng Vận đã vào Nortel như mong muốn, nhưng có tin đồn rằng cô ấy đã đến trường dạy nghề Nortel và chỉ cần học 2 năm. Kể từ sau khi Đàm Tùng Vận gia nhập Nortel vào năm 2007, hầu như năm nào cô cũng được đóng phim. Lúc đầu, đó chỉ là những vai nhỏ, tuy không có nhiều vai nhưng cô đã có thể trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình. Năm 2010, Đàm Tùng Vận dần được khán giả biết đến với vai Chanê trong Truyền thuyết Chân Hoa. Năm 2016, Đàm Tùng Vận đóng vai chính trong The Best of US và được phát sóng trực tuyến ngay từ đầu. Đến đêm chung kết, bộ phim đã thu về 2 tỷ lượt xem. Sự nổi tiếng của Đàm Tùng Vận, 26 tuổi, tăng vọt nhờ bộ phim này. Sau này, Đàm Tùng Vận cũng đóng góp hết tác phẩm danh tiếng này đến tác phẩm khác, nhưng hiện tại cô vẫn chỉ là diễn viên hạng 2. Có lẽ nhiều người cho rằng Đàm Tùng Vận đã trở thành nữ diễn viên hạng nhất. Tuy nhiên, một báo cáo do diễn viên đưa ra bằng hội cách đây một thời gian, danh sách này đã khiến nhiều cư dân mạng ngạc nhiên. Nó liệt kê rõ ràng các diễn viên hạng nhất, hạng 2 và hạng 3 trong năm nay. Tên của Đàm Tùng Vận đã xuất hiện trong số các nữ diễn viên hạng 2, thậm chí Bạch Lộ còn được xếp vào hạng 3. Các nữ diễn viên